Khi Đức Mẹ qua đời, tất cả các môn đệ đều có mặt trong ngày lễ an táng, trừ Thánh Tô-ma. Sau khi an táng Đức Mẹ trong mồ đá được 3 ngày, các môn đệ đang hội họp trong trạng thái buồn rầu thì Tô-ma trở về. Chào các anh. Ừ, chú đã về đâu hả? Các anh mong chú quá. Thôi, vào cất đồ đạc đi, rồi ra đây chúng ta cùng bàn chuyện. Khi nghe tin mẹ mất, em lật đật về ngay, nên có mang theo đồ đạc gì đâu. Em xin các anh cho em được ra mồ nhìn mặt mẹ lần cuối. Không được đâu, mẹ đã quằn trong mồ đá 3 ngày rồi, làm sao có thể xem được. Em van các anh các chú cho em được nhìn mặt mẹ lần cuối. Nếu các anh ngại, để một mình em vào mở ra thăm mẹ cũng được. Thấy Tô-ma năn nỉ và yêu cầu một cách cương quyết, nên Phê-rô hội ý với anh em và đồng lòng cùng đi. Thôi, được rồi, chúng ta cùng ra thăm mẹ. Các môn đệ chiều theo ý Tô-ma nên đã cùng nhau lên đường ra hang mồ để thăm viếng Đức Mẹ. Khi tới mồ, Tô-ma từ từ tiến tới cửa mộ. Nhưng khi cửa mộ được mở ra, Tô-ma ngó vào trong nhưng không thấy gì. Tô-ma ngoái ra nói với Phê-rô: "Anh Simon, xác mẹ đâu? Sao em không thấy? Này, các anh vào mà coi." Vô cùng ngạc nhiên, các ông cùng nhau ngó vào trong mồ, nhưng chỉ là một khoảng trống buồn hiu. Sau giây phút ngỡ ngàng, các ông thất vọng ra về với những tâm trạng hoang mang khác nhau. Sau sự kiện này, căn cứ vào công đức và các ơn trọng đại mà Thiên Chúa đã ban cho Đức Mẹ, nhiều giả thuyết đã cho rằng Đức Mẹ đã được Thiên Chúa cho sống lại và rước lên trời. Thần cánh trắng hôm nay đưa mẹ về trời, sao sáng ngời trên đầu mẹ bay lên, mẹ bay lên, áo mẹ rực rỡ ánh mặt trời sáng tươi. Trong ngàn muôn đóa hoa xinh tươi trong vườn thiên cung, mẹ sáng lấp lánh là nụ hoa chính thương ngát hương ngây ngất thiên đường. Mẹ sáng lấp lánh là nụ hoa yêu thương ngát hương cho người muôn phương. Muôn thiên thần cánh trắng hôm nay đưa mẹ về trời, sao sáng ngời trên đầu mẹ bay lên, mẹ bay lên, áo mẹ rực rỡ ánh mặt trời sáng. Nhìn theo đám mây, mây đưa mẹ về thiên cung, lòng muốn chắp cánh cùng mẹ bay lên cao, ước ao trông thấy quê trời. Lòng muốn chắp cánh cùng mẹ bay lên mây, sống vui bên mẹ từ đây. Thần cánh trắng hôm nay đưa mẹ về trời, sao sáng ngời trên đầu mẹ bay lên, mẹ
sáng tươi trên cao trông nhìn muôn nơi. Mẹ hãy chiếu sáng để đời con an vui, bước qua gian khó cuộc đời. Mẹ hãy chiếu sáng để lòng con thanh cao, bước lên thiên đàng mai sau. Muôn thiên thần cánh trao, hôm nay đưa mẹ về trời. Sao sáng người trên đầu, mẹ bay lên, mẹ bay lên, áo mẹ rực rỡ ánh mặt trời xa.